Rồi, chào các bạn nha. Đây mình thả vườn sáo các bạn ha. Sáo giáng sông Vân nha. Sáo này gắn văn. Giờ mình hời lên nha các bạn. Không ăn gió. Chó đang roi nha các bạn. Ủa, yếu quá các bạn ơi. Mất dây luôn. Rồi. Đó, ok. Đó. Thủng nha. Thủng độc lạ nha. Thủng giấy bớm. Sáo giáng sông Vân nha. Mấy con lên quá xa. Lách gió lách. Quá dữ. Thủng lông điền đó. Thả diều đầu non lá đâu ha. Diều đâu, diều đâu? Dạ. Thả gì con cướp nhỏ xíu à? Hết gió rồi. Quá. Cũng độc lạ. Đuôi còn bướm nha. Đi đây có còn sáo nữa. Nhiều cho Phước ơi, chở chở. Đủ dữ con hả không? Thiêu xuống múc dưới á. Múc lên cái gió nè. Hết gió hả? Hết gió tên. Múc dưới luôn, kéo cho giật lên trên.
xuống nữa, lũ còn dư đất rồi làm gì đó. Cút dư luôn hả? Dư đất thẳng lên được kéo. Bị phun phun đất luôn. Đợi á, kéo lên nè. Thôi. Có gió đó. Lên ăn gió trên rồi mới ro được. Dân không kêu luôn nha, biết luôn. Gió là kêu, bon vẫn kêu, bon lai rồi dân còn bon lai đó phải kêu. Dân nó bán không được. Quá đẹp. Mày dìu đậu non lá chắc cú. Khỏi nắng ha. Hết gió à? À từ em một à. Lên lại không vậy? Có. Mà lên ít ít thì sao lên lố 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 nhào xuống lụm chứ gì đâu mà không dễ bay khỏi hả. Vô cùng luôn anh, ro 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 vô cùng thôi để nó dướng rồi. Đúng rồi, rồi luôn để hết gió à. Tìm lại chút xíu đi. Giờ yếu, giờ yếu. Đâu có gió đâu, hết gió rồi. Vì sáo kia nó còn lắc không. Sáo màng ông sáo bèn không nổi. Gió luôn. Dì phấn kia ra anh làm. Dì giấy khác nữa. Dì phấn lồng điền. Vô cửa. Rồi, chào các bạn nha. Hết gió rồi đó.